và ngày con đi, cha có dặn mày phải cố thành công, đừng có ham chơi, phải cố học hỏi, không làm ba mẹ trông. Cây đất Sài Gòn nó chật chội lắm, phải cố giữ lấy thân. Con biết khi nói ra câu này thì cha mẹ cũng đã nhiều nếp nhăn, sống cả cuộc đời chịu mọi vất vả cũng vì hai chị em. Làm nghề đã nặng, khói bụi lại nhiều, mặt mũi càng lấm lem, xem thường tính mạng, chịu mọi mất mát. Cha phải bổ mất hai ngón tay, quá nhiều lầm lỗi, đến khi nhìn lại thì con mới biết mình đã sai. Con người của con thì quá nhỏ, thế giới này thì quá to, đoạn đường con đi thì ngày càng khó, không thể để nó như đống tàn tro. Con muốn mình đạt được thứ gì đó người ta gọi là chữ thành công, trong lúc khó khăn không một người trước, cha lại chuyển đò đưa qua sông. Công ơn của cha lớn hơn biển cả, không biết bao giờ trả hết đây. Dãi nắng dầm mưa sớm hôm về muộn, chỗ mát nhất là những tán cây. Nhưng con nào hay, con nào thấy được những vết cắt da cha chạy, cũng bởi vì cha muốn con sung sướng không mang nỗi khổ đến. Nếu có thể còn muốn quay lại những ngày trước, nơi mà mái ngói vẫn còn lem màu, chiếc xe cũ kỹ chưa chạy xước, dưới góc hiên nhà mẹ còn đang ao ánh nắng ban chiều vàng lay đưa. Mẹ kêu con chạy ra ngoài đồng ruộng hỏi xem ba nhậu về xây chưa, ai có dép đứt và mũ bể đồ bán không. Hồi tiễn rào ngày ấy làm con chạy mà bán hồn, đổi cho được vài đồng tiền lẻ để mai đi học con ăn chút quà và chút bánh. Mẹ cho con hết số tiền ít ỏi cất vào trong cặp là chúng mảnh. Năm 19 tuổi con bước ra đời với những hảo mộng ở trong tay, mơ ước được làm cánh chim vượt qua đại ngàn, luôn tưởng mình không sai, để rồi nhận ra rằng mình thất bại giữa chốn đường đời để sợ hãi. Công việc làm thuê có được chút tiền, con mượn căn nhà để tự trải. Họ đánh con đâu, họ xô con ra chỉ vì làm sai có tí việc. Họ chửi lên đầu, họ bảo con ngu, được thì làm tiếp không nghỉ việc. Nơi đất Sài Gòn này quá chật chội, tìm đâu khoảng trống để thở than. Giả như ngày trước không cãi lời mẹ, để rồi việc học bị dở dang.